Hello, welcome back. Mình đang chơi Zin rất trong level 224. Còn lại thành màu đỏ. Chích. Nói còn chưa kịp nâng cấp à. Úi dồi ôi, xin lỗi. Trăm sáu mươi bảy điểm. Là trên nâng cấp này. Biến hình đẹp à? Ô lại miếng hình rồi. Chụp ảnh. Tiếp tục. 227. Xanh chết rồi, đâu rồi? Rồi, sống lại rồi. Ui dù chỉ nữa thì ăn mấy cái. Ăn mấy hai cái chùy. Ui dồi ôi, lại tiếp tục. Đợi mấy giây rồi. Ui. Này ăn liên tục vào mồm luôn. Tựa lâu quá. Nâng cái này lên này. Đấy bị lướt như thế.
To quá. Đây là khoảnh khắc đẹp thật sự. Amazing. Làm gì có. Tiếp tục. Chúng ta đang ở cấp độ 229. Diện rớt. Người khổng lồ đây, đây. Người khổng lồ đang có màu xanh. To quá. Trời ơi, ông chùm này, ông chùm này. Ông chùm này nè. Đấm luôn. Mẹ ma như vậy. Mẹ ma của chồng. Mẹ là ma. Đấm luôn. Chùm to quá. Ôi dồi, suýt nữa thì. Chí mạng, chí mạng, chí mạng. Ok, hạ gục rồi. Tiếp tục với level 230. Rồi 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 rồi, và phải hạ con boss này nữa. Nào em bé đi ra đi nào. Rồi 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 rồi, chúng ta tiếp tục level tiếp theo đi. À đây không phải level tiếp theo, đây là cái màn thưởng Ruby. Yeah. Hả? Úi đồ, không không nghịch này, không nghịch. Em bé ra đi, em bé ra. Ăn cái chìa khóa rồi này. Úi đấm không chưa phát nào. Oh yeah. Tiếp tục level này 231 rồi, sắp kết thúc luôn này. Video chúng ta sắp dừng lại. Để qua qua này. Ôi dồi, qua đây này. Game này có 3 màu đấy, mới cho phải 7 màu nó mới đẹp. Đủ các màu luôn. Hy vọng phiên bản update lần sau nó sẽ như thế. Đây là màu đèn giao thông. Khả năng màu đèn giao thông xanh đỏ vàng trở đèn giao thông, lại cho 7 màu, nhiều dân nhiều quân thì nó mới khó. Có 3 cái màu. À đây này, đừng bấm đi, đừng bấm, hỏng hết bây giờ. Ui em bị đi ra, em bị đi ra, em bị tránh ra, đừng có sống ở đây. Hỏng hết cứ giúp này bây giờ. Hỏng hết cả cơm cháo bây giờ. Ok. Rồi, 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 rồi. Ok, long mất cả rồi. Giờ mít rồi. À, đến được level cuối cùng trong cái series game này. Tôi không muốn dừng lại ở đây đâu.
hy vọng cũng không phải là con bắt khổng lồ. Con bắt khổng lồ của mình ui chưa đấm hết máu mình ấy. Ui bé hơn là một cái tội. Thua rồi. Bye.